Diêu trì Phật mẫu, mẹ già cứu độ yên trần thế, mẹ chương đài bồng bế yên vui, khuyên đời thỏ thẻ ngậm ngùi, pháp vàng thập nhất tươi vui lên đò, thập tứ màng tu lo tỉnh ngộ, học đạo tiên mẹ mở thi chưa, màng chờ chính phẩm cung thừa, màng huê Phật thánh đò đưa tay bồng, pháp vàng mẹ hỏi long mà dự, nguyên quá mờ khó xử bước lên, ai khôn lựa chỗ ghi tên, mẹ đây mở cửa non trên mà về, lời khuyên bớ gần kề đại hội, con đừng mê đời tối dập bầm, biển chằng sóng giận tối tăm, thương đời nên mẹ kiếm tầm con thơ, gước cõi tiên con khờ tựa cảnh, phía hướng Tây trẻ hạnh trở về, con nào hữu phước về quê, mẹ đem thiền đậu bên lề ngồi trong. Gán tu đặng thành công con bớ, thiện dựa kề đò chở qua sông, mẹ đây gạn sổ chằn hồng, kỳ ba lửa tiễn chờ trông lên thiền, lửa người đạo tâm hiền chào đón, tặng thế đời mau chọn người tu, mau lo học đạo công phu, chánh người tà mỹ lo tu lên thiền, mẹ già đáo chằn miền chiền chỉ, gần con xem lỗ ý thế nào, ngọn đèn nhìn thẳng trên cao, ngày càng mờ nhạt nguy sao còn khờ, mẹ già vén màn cơ đại đạo, muốn con về tròn thảo dạ lành, vén chờ gió lạnh chờ mánh, ngặt gì đài xế mẹ lành xuống khuyên. Ban đại đạo mẹ hiền sửa dạ, màu sống mê mẹ thả từ thòn, tai vàng mẹ kéo đưa sang, hội này đại hội phong thần đặng ghi, nhìn cảnh sống con đi sai lối, dạy đoạn trường ám muội đổi thay, chậm chân không kịp hội này, biết bao nhiêu ức chở đài màn huê, gán tu đi nơi quê mình đến, nẻo chánh chờ mãi khuyên không tu, phận mình khờ dại mê mù, đường lành con ráng công phu trao dồi, còn một chút tan gồi tớ tả, ráng chạy về Tây xã cung diêu, đạo lành mẹ mở sớm chiều, con về cảnh mớ tên niêu niệm gồng, pha chàng lỡ uổng công để trễ. Một mẹ già ngóng trẻ xa xa, cung diêu than tuổi lệ nhỏ, diêu đài ngọc khuyết mẹ già chờ khai, tỳ bà kim thúc cây nam nữ, qua văn cung thúc dự trường thi, bền lòng mới thấy nhà ta, chờ cha đắc mẹ dung hòa tình thương, con chen lắng trần dương một lúc. Một năm canh nơi vực sâu trần, cũng vì ham lợi đua tranh, mê tâm là biển chẳng lành chẳng yên, giàu nghèo chỉ một nền đất lạnh, có khác chi trần cảnh ảo quyền, giả mà lấy giả buộc lên, giả người ảo mộng xuống lên lại tàn, mẹ tả cảnh chằng gian muôn khổ, thức tỉnh đi bồi bổ lo tu, chằng là một cụm khói mù, chẳng thu phát bóng tan dù đó thôi, đời này khổ lo ngồi tu hành, thiện tâm ngay xa lánh thị phi, kịp giờ kịp lúc vào thi, bàn đào dự hội tên ghi trở về, tâm cho rộng đừng chê mái mỉa, đời này đừng tâm địa ác gian, tranh danh số tổ bạc vàng, nhìn con khó dẹp ngang tàn con ơi, muốn nam nữ trao dồi mẹ hé, niên sủ tăng lệ mẹ dòng tuôn, nguyệt đài xế bóng trong buồn, ngồi nghe tiếng lặng tứ phương tan tành. Đời nay khổ tranh giành quyền bá, đời này tu kịp há kỳ thi, long qua đại hội đặng ghi, Phật tiên dự hội liên trì mà xem, tại non bồng mở then bốn cửa, thấy cao thâm biết lựa chỗ vô, đêm ngày gán niệm nam mô, cuộc đời nhắc mãi đặng nhờ tấm thân. Cung son mẹ sen vàng rực rỡ, bản ngọc lầu ráng nhớ mẹ phuyên, kiến thiền mộ đạo trần tiên, gán tu cho kịp mở yên sau này, vàng thao lửa ách tay bớ trẻ, diêu điện cung lộ hé thiên cơ, ngày đêm khuyên nhủ con khờ, lưới chờ cao rộng chớ mơ khó về.